Nhà đẹp quá anh chị, nằm ngay đường Cầu Xéo một xẹt. Hẻm này ô tô ra vào thoải mái nha. Hẻm này thông rất đẹp luôn, gần công viên, gần mặt tiền đường Cầu Xéo, gần Tân Kỳ Tân Quý. Diện tích 4x18. Nhà mình rất là đẹp luôn, kết cấu có một trệt, 2 lầu và sân thượng, đầy đủ công năng. Mời anh chị cùng khám phá căn nhà của em thấy nhé. Xin mời.